Hello everyone and welcome back to Listen It Up. And our lesson today is going to be listening practice for the question type matching information. Okay, so without any further ado, let's go. So for our first practice test today, the name is gonna be spotting activities. Okay, this is question 1 to 6 and the question type's gonna be matching information. Alright, so before listening, I want you guys to do a quick vocabulary exercise so we can learn some new words together. Alright? So over here I got about 8 new words and what you need to do is to match all these words to the right definitions underneath, okay? Alright, so I will give you about 3 minutes. So you can maybe search the dictionary or do it by yourself. And then you can continue this video to check the answers. Alright, so let's pause here for 3 minutes. Let's go. Okay, so let's see the answers. For number 1, a physical substance that things can be made from. Nghe hơi khó hiểu đúng không nào? Nhưng nó có nghĩa là chất liệu để tạo nên một cái gì đấy. Thì chúng ta sẽ sử dụng từ material. Very good. And for number 2, costing a lot of money. Tức là rất đắt tiền này thì chúng ta có từ expensive. And number 3, a need. Tức là một cái nhu cầu nào đó thì chúng ta sẽ có từ purpose. Okay, thường các bạn sẽ sử dụng từ purpose như là một cái mục đích của mình đúng không? Nhưng nó cũng có thể là cái nhu cầu của mình nữa. Ví dụ thầy sẽ có cụm từ sau cho các bạn nhé. Serve my purpose. Cụm từ này là cái gì đó thỏa mãn được cái nhu cầu của tôi. Okay? Yes, and for number 4, much greater than in usual. Lớn hơn nhiều so với bình thường thì chúng ta có từ excessive, tức là vượt quá đúng không nào? Quá mức. Okay? And number 5, a person who watches an activity, especially a sports event. Người mà đi xem các hoạt động thể thao hoặc là đi xem một cái gì đấy thì chúng ta có từ spectator. Khán giả, người xem. Alright, and number 6, physical damage done to a person or a part of their body. Cái từ này có nghĩa là chấn thương về thể chất này, gây ra cho một người hoặc là một bộ phận của cơ thể. Chúng ta có từ injury. Okay, bị chấn thương đúng không nào? Injury. And number 7, the production of salty liquid on the surface of your skin. Okay, thầy lưu ý cho các bạn ở đây nó đọc là từ surface nhé, hoặc là surface. Okay, cho âm 1 chứ không phải là surface, cho âm 2 đâu nhé mọi người nhá. Và cái việc sản xuất ra một cái nước mà nó có chứa muối ở trên bề mặt cơ thể nó gọi là gì các bạn nhỉ? Đơn giản hơn đấy chính là mồ hôi đúng không nào? Thế thì nó sẽ là sweating. Cái hoạt động là mình tiết mồ hôi nó sẽ gọi là sweating, okay? And number 8, to take the place of something that was there before. Chiếm mất chỗ của cái gì từng ở đó trước đây thì chúng ta có từ replace, thay thế nha mọi người. Và chắc chắn là nó cũng có thể được nói là take the place of. Okay, các mọi người ghi lại cái câu này nhé, vì take the place of thì cũng là một cách để paraphrase rất là hay. Alright? Okay, well done. Now let's move on to our real practice test today. So here is question 1 to 6. So now let's apply this listening strategy that we used to learn in our previous lessons. Okay, so step 1, let's read the instruction with me. So what comment do the student make about the development of each of the following items of sport equipment, okay? Nôm na ý nghĩa ở đây nhá, sẽ là những cái bình luận nào mà tất cả học sinh đều có về sự phát triển của những dụng cụ được sử dụng trong các bộ môn thể thao, okay? Right, và chúng ta phải chọn bao nhiêu câu trả lời đây nhỉ? 6, ok, 6 câu trả lời tương ứng với 6 đáp án ở đây. Và ở đây chúng ta cũng chỉ việc phải viết những cái chữ cái mà thôi mọi người nhá. A to H, chứ chúng ta không phải viết lại nguyên si những cái dòng chữ này. Được chưa nào? Alright, so now let's have a look at the question first. Alright, so let's have a look at the questions below here, which are also the items of sporting equipment, okay? Alright, so number 1, we got the table tennis bat, tức là cái vợt để chơi bóng bàn đúng không nào? Okay, for number 2, the cricket helmet. Thì chắc như tất cả các bạn đều biết helmet là cái mũ bảo hiểm đúng không nào? Còn cricket là môn thể thao gì ở cả lớp? Nó sẽ hơi được ít biết đến đúng không nào? Tại vì cricket là một bộ môn chỉ phổ biến nước Anh mà thôi. Nó là môn đánh bóng gậy. Bạn nào không biết thì có thể tra thêm trên Google nhá. And number 3, the cycle helmet.
Cũng là mũ bảo hiểm cho việc đạp xe đạp đúng không nào? Môn thể thao là đạp xe đạp. And number 4, the golf club. Này thì rất là dễ rồi. Cái cây gậy để chơi đánh golf này. And number 5, the hockey stick. Là cây gậy để chơi cho khúc côn cầu này. Okay, and the final one, the football. Okay, là bóng đá nào. Rồi, very good. Alright, vậy thì sau khi mà chúng ta đã xác định được items of sporting equipment rồi thì chúng ta nhìn lên trên này. Đây là những cái list of findings, tức là những cái nghiên cứu của họ mà chúng ta sẽ phải nối xuống dưới này nhá. Let's see. So for A, it could cause excessive sweating. Nó sẽ gây ra tình trạng là đổ mồ hôi quá nhiều, có thể vì nó bị bức bối quá này. And B, the material, cái chất liệu của nó bị sao các bạn? Was being mass produced for another purpose. Mass produce là sản xuất hàng loạt mọi người nhá. Ghi lại cụm từ mass produce này cho thầy, ok? To be mass produced hoặc là mass produce something, sản xuất hàng loạt, được chưa nào? Ok, và nó được sản xuất hàng loạt cho một mục đích nào khác hoặc là cho một cái nhu cầu nào đấy khác, right? And C, people often need it to make their own. Người ta được yêu cầu là sẽ phải tự tạo lấy một cái của người ta nhớ, make their own này, phải tự làm này. And D, it often had to be replaced. Là dễ hỏng, là phải thay thế này. And E, the material was expensive, rất là đắt này. And F, it was unpopular among spectators. Không phổ biến với người xem này. And G, it caused injuries. Tức là nó có thể gây ra chấn thương. And H, no one using it liked it at first. Tức là ở đây là không ai mà thích nó khi mà sử dụng nó cả, được chưa nào? No one using it liked it at first. Okay. Alright, vậy thì chúng ta khi mà chúng ta làm thực tế nhá, thì các bạn phải đẩy nhanh cái tốc độ này lên để mà chúng ta có thể đọc từ trên xuống dưới chỉ trong khoảng tầm 30 giây, thậm chí là 20 giây mà thôi, được chưa nào? Và sau khi chúng ta đã làm xong các bước này rồi, là bước 1 là đọc tiêu đề này, bước 2 là đọc xuống dưới này, thì bước số 3 là chúng ta chỉ việc nghe thật là kỹ thôi. Và như thầy đã dặn ở trong các clip trước rồi, nhớ nghe mà đề phòng thủ thuật paraphrasing này, cũng như là đề phòng tất cả những distractors hay là những thông tin gây nhiễu các bạn nhé. Okay, so I think we are ready to listen. Let's start. So, Jian, have you thought of any ideas for the discussion session next week on technology and sport? We have to cover more than one sport, don't we? Yeah. You know, we always think technology is about the future, but we could gather some ideas about past developments in sport. Look at early types of equipment, perhaps. I remember reading something about table tennis bats once, how they ended up being covered with pimpled rubber. 'Cause they were just wooden at first, I'd imagine. Yeah. In about the 1920s, a factory was making rolls of the rubber in bulk for something like horse harnesses. Really? Yeah. And someone realised that it would make a perfect covering for the wooden bats. So, what about cricket? That's had a few innovative changes. Maybe the pads they wear on their legs? I don't think they've changed much, but I'm just looking on the internet. And it says that when the first cricket helmet came in 1978, the Australian batsman who first wore it was booed and jeered by people watching because it was so ugly. Wow. Players have to protect themselves from getting hurt. I mean, everyone wears one now. Unlike the cycle helmet. Well, unless you're a professional. But you're right, many ordinary bikers don't wear a helmet. Hey, look at these pictures of original helmet designs. This one looks like an upside-down bowl. Yet the woman's laughing. She's so proud to be wearing it. It says serious cyclists ended up with wet hair from all the hard exercise. I guess that's why they have large air vents in them now, so that the skin can breathe more easily. Okay, so we've done helmets. What about golf balls? Or better still, golf clubs. They've changed a lot. Yeah. I remember my great-grandfather telling me that because a club was made entirely of wood, it would easily break and players had to get another. There's no wood at all in them now, is there? No, they're much more powerful. The same must be true of hockey sticks. I don't think so, because players still use wooden sticks today. What it does say here, though,
is that when the game started, you had to produce a stick yourself. I guess they just weren't being manufactured. So, one more perhaps? What about football? Well, I know the first balls were made of animal skin. Yeah, they covered them with pieces of leather that were stitched together. But the balls let in water when it rained. Oh, that would have made them much heavier. That's right. You can imagine the damage to players' necks when the ball was headed. Oh, how painful that must have been. Yeah. Well, I think we can put together some useful ideas and... Alright, so let's check the answers. And for number 1, it will be B. The material was being mass-produced for another purpose. Okay, và chúng ta cùng nhìn gợi ý của thầy ở trong phần audio script sau đây. Okay, so let's read. I remember reading something about table tennis balls one, how they ended up being covered with pimple rubber. Ở đây Thomas đang ngồi discuss một chút về việc mà tại sao những cái vợt cho cái bóng bàn này nó được bao phủ bởi một cái chất liệu cao su. Nhưng mà cái cao su này nó sẽ là một cái loại cao su hơi đặc biệt một chút. Các bạn lên mạng tra nguyên cái cụm này ở trên Google nhé, bấm vào mục hình ảnh thì sẽ nhìn rõ hơn. Đại loại nó sẽ là một miếng cao su mà trên đó nó nổi những cái lỗ chỗ hình tròn lên, đúng không nào? Và Thomas có giải thích như sau là vào những năm cũ của năm 1920 này thì một cái nhà máy sản xuất những cái rolls of the rubber, sản xuất những cái miếng cao su in bulk. Và các bạn có thể nghĩ thử cho thầy xem cái từ in bulk ở đây nó chính là một cái paraphrase cho cụm từ nào trên này mọi người nhỉ? Chính là mass produced, very good, có nghĩa là sản xuất số lượng lớn này, sản xuất hàng loạt này. Hay ở dưới dạng danh từ thì nó có thể được gọi là mass production. Ok. Rồi, vậy thì những cái nhà máy đấy đã sản xuất hàng loạt những cái tấm cao su để phục vụ cho mục đích là horse harnesses, tức là cái dây cương ngựa, dây kéo ngựa, đúng không nào? Nên là nó không thể đáp ứng được đủ nhu cầu cho sản xuất table tennis balls. Ok. Vậy thì đáp án đúng ở đây nó sẽ là câu B. Mọi người có thấy khớp chưa nào? Alright, very good. And the answer for question number 2 is going to be F. Very good. F is, it was unpopular among spectators. Không phổ biến với khán giả xem chương trình. Ok, vậy chúng ta cùng nhìn gợi ý nhá. So what about cricket? That's had few innovative changes. Maybe the pads they wear on their legs. I don't think they have changed much, but I'm just looking on the internet. It says that when the first cricket helmet came in, the Australian batsman who first wore it was booed and jeered by people watching because it was so ugly. Tức là đây là sao các bạn? Lần đầu tiên mà người ta đội mũ bảo hiểm khi họ chơi bóng gậy thì khán giả đã chê bai, đúng không nào? Boo and jeer, tức là họ chê bai, họ boo vì người ta thấy nó quá là xấu. Vậy thì chúng ta có thể rút ra một kết luận là khán giả không hề cảm thấy là người ta thích hay là nó không hề phổ biến với khán giả, đúng không nào? Nên chắc chắn đáp án đây nó sẽ rất là khớp với cả câu F. It was unpopular with the spectators. Alright. Right, very good. So let's move on to number 3. The cycle helmet thì nó là A. It could cause some excessive sweating. Nó làm đổ mồ hôi quá nhiều và lý do sẽ như sau nhá. Unlike the cycle helmet, well, unless you're a professional, but you're right, many ordinary bikers don't wear a helmet. Well, look at this picture of original helmet design. This one looks like an upside down bowl. Ok, vậy thì đoạn này chưa có nhiều thông tin để khẳng định lắm, đúng không nào? Chúng ta cùng xem tiếp đoạn tiếp theo nhé. Yet, there was me laughing. She's so proud to be wearing it. It says serious cyclists ended up with wet hair from all the hard exercise. I guess that's why they have large air vents in them now, so that the skin can breathe more easily. Ok, các bạn thấy là người ta phải cải tiến cái mũ bảo hiểm này để da đầu có thể thở được, đúng không nào? Cho những cái gọi là vent, chính là những cái lỗ thông hơi, những lỗ thoát khí. Thế thì những cái design đầu tiên trước đây nó sẽ khiến người ta không thể nào mà thoát khỏi khí được, nên là tất cả đều end up with wet hair, đều bị đổ mồ hôi và gây ướt tóc. Nên là các bạn có thể thấy ở đây nó chính là câu A. It could cause excessive sweating. Alright. Okay, so let's continue to question number 4. I got D. It's often had to be replaced. Tại sao lại như thế? Chúng ta cùng xem nào. What about golf balls or better still golf clubs? They have changed a lot. Yeah, I remember my great-grandfather
telling me that because the club was made entirely of wood, it would easily break and players had to get another one. Nó rất là dễ gãy và vì thế người ta phải thay nó liên tục, đúng không nào? Nên chắc chắn nó phải là đi rồi, thường xuyên phải thay thế, okay? Okay, so move on to question number 5, the hockey stick. I got C. People often need it to make their own. Người ta phải tự làm ra nó à? Chúng ta cùng xem nhá. The same maybe is true with hockey sticks. I don't think so because players still use wooden sticks today. What it does say here though is that when the game started, you had to produce a stick yourself. I guess they just weren't being manufactured. Ok, ở đây họ đều đồng ý với nhau là có vẻ như cái cây gậy đó người ta không được sản xuất bởi nhà máy các bạn nhé. Cái từ manufactured ở đây nó là một danh từ có nghĩa là sản xuất, nhưng mà là bởi một cái doanh nghiệp, một cái nhà máy, được chưa nào? Và những người chơi trò chơi này họ sẽ phải tự produce a stick by yourself, tức là tự làm ra một cây gậy bằng nỗ lực của bản thân mình. Nên chắc chắn nó phải là C, make their own, được chưa nào? Các bạn thấy ở đây là produce yourself thì sẽ bằng với cả make their own. Okay, so the last question, number 6, football. Okay, I got G, it caused injuries. Nó gây chấn thương à? Tại sao nào? Right. Okay, so one more perhaps. What about football? Well, I know the first ball was made of animal skin. They covered them with pieces of leather and were stitched together, but the balls let in water when it rained. Oh, và vì thế nên là nó trở nên nặng hơn rất là nhiều khi mà nó thấm nước mưa, đúng không nào? And you can imagine the damage to the player necks when the balls were headed. Có thể gây chấn thương cổ khi mà người ta đỡ bóng bằng đầu, đúng không ạ các bạn? Ok, nên chắc chắn đáp án nó sẽ là G, cause injuries, ok? Và có thể ghi lại cụm này cho thầy nhé. To head the ball, có nghĩa là các bạn đánh bóng bằng đầu. Được chưa nào? Cái từ head ở đây nó có đóng vai trò như là một động từ. Ở đây họ đang sử dụng là thể bị động mọi người nhé. The ball was headed, ok? Ok, vậy thì chốt lại cho thầy đáp án sẽ như sau nhé các bạn nhé. 1B, 2F, 3A, 4D, 5C, and 6G. Okay, congratulations to everybody. Alright. Okay, các bạn đã học rất là chăm chỉ đúng không nào? Thế thì chúng ta sẽ có thêm một cái bài practice test nữa để cho mình tiếp tục được luyện tập phần nghe về matching information này nhá. Okay, and our next practice is going to be theater trip to Munich. Okay, Munich là tên một thành phố ở nước Đức các bạn nhé, nếu mà thầy không nhầm. Ok, vậy thì đây là một buổi đi xem rạp ở thành phố Munich. Right, and this will be questions from number 7 to number 11, and the question type is still going to be matching information. So now let's have a look. Alright, so one more time before the real listening test, I want you guys to do another quick vocabulary test right here so we can learn some other few words, okay, which will appear in the test. Alright, and what you need to do right now is to match all the words on your left side to all the correct definitions on the right side. Okay, maybe let's pause the video here for about 3 minutes and do that exercise for me before we continue. Okay, let's start now. Okay, let's check the answers. Number 1, playwright. Playwright is gonna be a person who writes the plays. Một người mà viết vở kịch đấy, viết nội dung cho vở kịch. Okay? Okay, number 2, celebrate. This will be to mark a special day, event, or holiday. Tức là ăn mừng cho một dịp sự kiện nào đó đặc biệt. Okay, and number 3, anniversary. Từ này rất là quen thuộc đúng không nào? The day on which an important event happened in a previous year. Như kiểu là đi kỷ niệm cho những năm về trước. Okay, lễ kỷ niệm. And premiere. Chậm 2 mọi người nhé, premiere. And it means the first public performance of a play or any other type of entertainment. Tức là ngày công chiếu, ngày biểu diễn đầu tiên. Okay, next word, accompany. Accompany means to sing or play an instrument with another musician or singer. Ok, ở đây các bạn sẽ thấy hơi khó hiểu một chút đúng không? Vì từ accompany bình thường nó sẽ có nghĩa là đi cùng ai đó, to go with somebody. Nhưng mà chúng ta cũng sẽ có một cụm như sau nhé. To accompany somebody on something. Ví dụ ở đây nó sẽ là một cái instrument này. Nó sẽ có nghĩa như sau. Okay, so let's make an example. I accompanied the singer on the guitar.
Tôi hỗ trợ người ca sĩ chính bằng việc là chơi đàn cho cô ấy. Ok, thì chúng ta có cụm là I accompanied the singer on the guitar. Ok, thì đó là chơi nhạc cụ gì, hợp tác cùng ai đó. Được chưa nào? Thì các bạn có thể ghi lại cụm collocation này nhá, nó rất là hay. Ok, and the final one, và cũng như là đáp án cuối cùng sẽ là a person who has the position of responsibility in an organization. Tức là người có chức trách rất là cao và quyền quản lý hoặc là trách nhiệm rất là cao trong một cái tổ chức hay là một nơi nào đó. Được chưa nào? Tức là những người cấp cao. Ok. Right. Vậy thì các bạn nắm rõ được hết tất cả những cái từ mới này chưa nhỉ? Đa phần ở đây đều là những từ mới rất là khó đúng không nào? Nhớ ghi lại mọi người nhé, để chúng ta không quên những cái từ này. Nó sẽ ứng dụng được rất là nhiều trong việc kể cả speaking và writing sau này của các bạn. Okay, well done. So let's move on to the next part. So here are questions number 7 to 11. So now let's apply the listening strategy to our practice today. Okay? Okay, so step 1, let's read the instruction first. What does man say about the play on each of the following days? Điều gì mà người đàn ông này nói về cái vở kịch này ở mỗi ngày dưới đây? Okay, so let's choose 5 answers from option given below. Okay. Alright, so let's read the question first. So yes, his opinion on Wednesday, Thursday, Friday, Saturday, and Monday. Alright, and let's see what is the findings. Điều gì mà người đàn ông này đã thấy trong những cuộc biểu diễn của những buổi ngày hôm nay nhé. Okay, the playwright will be present. Ok, người viết kịch sẽ ở đó đúng không nào? Be present tức là hiện hữu ở lúc đấy. And B, the play was written to celebrate an anniversary. Tức là được viết ra để ăn mừng cho một lễ kỷ niệm này. And C, the play will be performed inside historic building. Được diễn ra ở trong một tòa nhà lịch sử đúng không nào? And D, the play will be accompanied by the live music. Đây tức là nó sẽ được đi kèm này với cả là nhạc sống, người ta trình diễn ngay tại đấy. Okay, and E, the play will be performed outdoors. Alright, tức là cái nhạc kịch này được diễn ra ở ngoài trời này. And F, the play will be performed for the first time. Lần đầu tiên này. Các bạn có nhớ lần đầu tiên thì nó gọi là gì không nhở? Chính là cái từ premiere. Very good. And G, the performance will be attended by the officials from the town, là những nhà chức trách của cái thị trấn đó đúng không nào? Ok, vậy thì sau khi chúng ta đã chuẩn bị xong thì cả lớp mình cùng nghe với thầy nhá. Let's start listening. Right. Now I'd just like to make a few points about the plays we're going to see. Partly because it might influence your choice of clothes to take with you. The play we're seeing on Wednesday evening is a modern one, and we're going to the premiere. So it'll be quite a dressy occasion, though of course you don't have to dress formally. I gather it's rather a multimedia production, with amazing lighting effects and a soundtrack of electronic music, though unfortunately the playwright is ill and is unlikely to be able to attend. On Thursday, we're seeing a play that was first performed last year, when it was commissioned to mark 100 years since the birth in the town of a well-known scientist. We're going to see a revival of that production, which aroused a lot of interest. Friday's play will really make you think hard about what clothes to pack, as it'll be in the garden of a palace. It's a beautiful setting, but I'd better warn you, there won't be much protection from the wind. On Saturday, we're going by coach to a theatre in another town, not far from Munich. This will be the opening of a drama festival, and the mayor and all the other dignitaries of the town will be attending. After the performance, the mayor is hosting a reception for all the audience, and there'll be a band playing traditional music of the region. And after having a day off on Sunday, our final play is on Monday, and it's in the stunning setting of the old town hall, which dates back to the 14th century. The performance marks the 50 years that the lead actor has been on stage, and the play is the one
where he made his first professional appearance all those years ago. And the day after that, we'll be flying back home. Now, have you got any questions before I move? Okay, so let's see the answers. Firstly, for number 7, Wednesday is F. The play could be performed for the first time. Okay, now let's look at the evidence. The play we're seeing on the Wednesday evening is a modern one, and we're going to the premiere, so it will be quite a dressy occasion, though the course you don't have to dress formally. Okay. Ok, sau khi đọc hết đoạn này các bạn thấy là người ta chỉ nói một từ duy nhất là we are going to the premiere. Tức là đây là một cái dịp công chiếu đầu tiên. Vậy thì các bạn thấy được tầm quan trọng của việc là học vocabulary mới chưa nhỉ? Tại vì nếu mà chúng ta không biết cái premiere là gì, đúng không nào? Thì làm sao mà chúng ta có thể trả lời được câu này? Okay, so our first answer is F for the first time and premiere. Okay, and for 8, Thursday, I got B. The play was written to celebrate an anniversary. And let's have a look at the evidence here. On Thursday, we're seeing a play that was first performed last year when it was commissioned to mark 100 years since the birth in the town of a well-known scientist. Ok, đoạn này họ giải thích khá là dài dòng đúng không nào? Nhưng mà đây cũng chỉ là một cái example đưa ra như là một thủ thuật paraphrasing mà thôi. Ok, họ đang giải thích cho một cái anniversary, một cái lễ kỷ niệm tổ chức sinh nhật 100 năm cho một cái nhà khoa học lỗi lạc nào đó ở trong thị trấn. Ok. Và các bạn có thể học từ này cho thầy này, cái từ commission, when it was commissioned to do something, nó có mục đích, nó được giao mục đích để làm gì đó, được chưa nào? To be commissioned to do something. Ở đây dịch nghĩa là cái vở kịch này nó có một cái nhiệm vụ, một cái mục đích là để đánh dấu mốc 100 năm của cái gì đấy. Okay, so it's gonna be B. Very good. And let's see, for number 9, for Friday we got E. The play will be performed outdoors. Now let's have a look. Friday's play will really make you think hard about what the clothes to park. It will be in the garden of a palace. It's a beautiful setting, but I better warn you, there won't be much protection from the wind. Bạn phải mặc làm sao đấy để mà chống được gió, đúng không nào? Vì cái này được tổ chức ngoài trời ở trong vườn của một cái cung điện. Okay? Mặc dù họ không nói rõ ra là đấy là outdoors, đúng không nào? Nhưng mà họ đang cố tình đưa ra một cái setting outdoor cho mình để mà các bạn tự phải hiểu lấy. Nhớ, nên là đáp án nên nó sẽ phải là E. Very good. And number 10, Saturday. Saturday is G. The performance will be attended by officials from the town. Okay, và các bạn cùng xem lời giải thích với thầy nhé. From here, this will be the opening of a drama festival and the mayor and other dignitaries of the town will be attending. Ok, các bạn học những từ sau cho thấy nhá. Mayor chính là thị trưởng, đúng không nào? Thị trưởng của một cái thị trấn đó. Và tất cả những cái từ như là từ dignitary này nó cũng sẽ bằng với từ officials. Tức là những người lãnh đạo cấp cao, những người có nhiều trách nhiệm với cả là cái thị trấn đó nhá. Ghi lại cụm từ này các bạn nhá. Và từ gốc của nó sẽ là không phải đuôi es mà là đuôi y dài, dignitary. Ok. Đó, thì tất cả những người lãnh đạo cấp cao sẽ tham dự, nên đáp án câu này sẽ là G. So lastly, for number 11, Monday, my answer is C. The play will be performed inside historic building, and let's check the evidence. And after having a day off on Sunday, our final play is on Monday, and is in the stunning setting of the old town hall, which dates back to the 14th century. Đây họ đang giải thích ra cái historic building là cái gì, đúng không nào? Một cái tòa nhà mà có từ thế kỷ 14 thì chắc chắn phải là historic building rồi. Okay? So, the C is correct answer. Okay? So, okay, over here, let's conclude the answer with me. Number 7, F, 8, B, 9, E, 10, G, and 11, C. Okay? Well done, everyone. Alright, so I left one last practice for you guys before this video ends. So let's move on to it. This will be talk to new kitchen assistants. Một cuộc nói chuyện với cả người phụ bếp mới. Okay? And this will be question from number 12 to 15. So let's dive in, okay?
Alright, of course, before listening one more time, I want you guys to build some new vocabularies with me. And all these words will of course appear in our next practice, alright? So over here, I want you to fill in the missing letters to make the correct words. Now maybe you will have about 3 minutes to pause the video here and think about your answers. Let's do it right now. Okay guys, well done, and let's check the answer. And number 1, the process of providing medical care, tức là liệu trình chữa trị. Việc chữa bệnh thì chúng ta sẽ có từ treatment. Okay, and number 2, to cause something to break noisily into a lot of small pieces. Okay, tức là việc đập cái gì ra thành rất là nhiều mảnh. Và chúng ta sẽ có từ là smash, đập vỡ vụn cái gì đấy ra, đúng không nào? And number 3, food products that decay quickly. Những sản phẩm đồ ăn mà hư hỏng rất là nhanh thì chúng ta sẽ có từ perishables. Okay, nếu ở trong môi trường nhà hàng thì người ta sẽ thường ám chỉ những cái thứ như là hoa quả này, cá này, thịt này, những thứ mà không bảo quản được lâu. Được chưa nào? And number 4, a supply of something for use or sale. Một cái nguồn cung cái gì đó để mà bán hàng thì chúng ta có từ stock. Chưa nào? Kho hàng, okay. And number 5, something that has been broken. Okay, cái gì mà đã bị vỡ này, hoặc người ta cũng có thể ám chỉ cái quá trình mình đập vỡ cái gì đấy. Thế thì nó sẽ có từ là breakage. Và đây cũng chính là danh từ của từ break. Okay? And the last one, a reduction in the usual price. Một sự giảm giá thì chắc chắn là từ này rất là dễ rồi, đúng không nào? Discount. Okay? Mọi người ghi lại nếu mà chúng ta có những từ mà chưa biết nhớ, đặc biệt là cái từ perishables và từ stock này. Hai từ này rất là phổ biến kể cả là trong daily conversation, okay? Right, so let's move on to the real practice. Okay, so from question 11 and 15, the first step is to read the instruction. So what is the responsibilities of each of the following restaurant staff? Nhiệm vụ của mỗi người nhân viên trong cái nhà hàng này là gì? Ok, và chúng ta nhìn ở phía câu hỏi chúng ta sẽ thấy có 4 người nhân viên tất cả, đúng không nào? Và xem là mỗi người này sẽ phụ trách một cái điều gì nhá. A, training courses, tức là các khóa training này, các khóa đào tạo này. B là food stock, có nghĩa là kho chứa đồ ăn. And C là first aid, tức là hỗ trợ sơ cứu ban đầu này. D là breakages, cho những sự đổ vỡ trong nhà hàng này. And E, staff discounts, ở đây là những cái giảm giá cho nhân viên mà thôi. Nếu các bạn ghi lại cả một cụm danh từ này cho thầy nhé. Staff discounts. And F, timetables, thời khóa biểu ở trong nhà hàng, có thể đây là phân công nhân viên. Alright, so it's kind of easy, isn't it? So let's start listening. Now, let me tell you about some of the people you need to know. So, as I said, I'm Joy Parkins, and I decide who does what during the day and how long they work for. I'll be trying to get you to work with as many different people in the kitchen as possible, so that you learn while you're on the job. One person whose name you must remember is David Field. If you injure yourself at all, even if it's really minor, you must report to him, and he'll make sure the incident is recorded and you get the appropriate treatment. He's trained to give basic treatment to staff himself, or he'll send you off somewhere else if necessary. Then there's Dexter Wills. He's the person you need to see if you smash a plate or something like that. Don't just leave it and hope no one will notice. It's really important to get things noted and replaced, or there could be problems later. And finally, there's Mike Smith. He's the member of staff who takes care of all the stores of perishables. So, if you notice we're getting low in flour or sugar or something, make sure you let him know so he can put in an order. Okay, now the next thing we need to cover. Okay guys, so let's now check the answer. For number 12, John Parkins is gonna be F. Ông này sẽ phụ trách về timetables, về bảng biểu phân công lao động này. Now let's have a look. So as I said, I'm John Parkins and I decide who does what during the day and how long they work for. Nghe như thế này thì chắc chắn là họ đang giải thích cái cụm từ timetable rồi, đúng không nào? It's very obvious, okay?
Right, and for number 13, David failed, we got C, first aid. Now let's have a look. Okay, David failed. If you injure yourself at all, even if it's really minor, you must report to him and he will make sure the incident is recorded and you get the appropriate treatment. Okay, kể cả là bạn bị thương rất là nhỏ thì cũng phải nói lại cho cái ông David này để mà ông ấy tìm ra được cái lộ trình, cái giải pháp chữa trị phù hợp nhất, được chưa nào? Nên là chắc chắn là ông ấy sẽ first aid, hay còn gọi là sơ cứu ở trong nhà hàng. Thường thì người ta khi mà làm bếp là họ sẽ bị như kiểu là cắt tay, cắt chân này, đúng không nào? Họ sẽ bị những cái chấn thương mềm ở trong nhà hàng, hoặc là nặng hơn thì sẽ là bị ngã ở trong bếp. Thì tất cả những cái đấy sẽ require first aid. Thì nó cũng là một từ khác của từ treatment mà thôi nhá. First treatment, okay? And then for number 14, Dexter Wills, it will be D, breakages. Phụ trách cho những sự đổ vỡ thì chúng ta có từ như sau. He's the person you need to see if you smash a plate or something like that. Nếu mà bạn đập vỡ một cái đĩa thì bạn sẽ phải thông báo lại cho ông này. Thì chắc chắn cái từ smash a plate này nó cũng sẽ bằng break a plate, đúng không nào? Breakage, okay? Very obvious. And number 15, Mike Smith là B các bạn ạ, là food stock, là người quản lý cái kho đồ ăn. Okay, so let's see. Mike Smith, he's the member of staff who take care of all the stores of perishables. So if you notice we're getting low in flour or sugar or something, make sure you let him know so he can put in an order. Ok, vậy thì nếu mà bạn để ý rằng tất cả những cái perishables, nghĩa là gì ạ các bạn? Mình vừa học xong. Những đồ ăn mà dễ hết hạn, dễ hư hỏng, đúng không? Mà nó đang getting low. Học cả cụm này cho thầy nhá. Notice that we are getting low in something. Mình đang bị ít cái gì đi, tức là kho đang ít cái gì đi đấy. We are getting low in something. Okay? Thì phải báo lại cho ông này để mà ông ấy còn put it in an order. Nhớ. Bạn nào mà hay đi nhà hàng hoặc là làm việc trong môi trường nhà hàng thì mình sẽ phải biết những cái cụm này. Put in an order tức là ông ấy sẽ order thêm đồ ăn để ông cung ứng lại cho cái kho đấy. Còn getting low in something tức là như thầy vừa nói, mình đang bị ít cái gì đi. Ok, vậy thì mọi người chốt lại đáp án với thầy nào. Number 12, F, 13, C, 14, D, and 15, B. Okay, it's pretty easy, isn't it? Khi mà các bạn đã biết hết tất cả những cái vocabulary mà nó sẽ xuất hiện trong bài này rồi thì các bạn nghe khá là dễ, đúng không nào? Nên là các bạn đã hiểu được tầm quan trọng của việc học vocab chưa? Rồi, đúng không? Đương nhiên là khi mình tự học ở nhà thì mình không thể nào mà mình biết trước là bài nghe nó sẽ có những cái từ mới nào được. Nên cái advice của thầy cho các bạn đó chính là khi các bạn nghe xong nhá, các bạn bắt buộc là sẽ mở lại cái transcript của nó ra. Nếu các bạn có transcript, hoặc là các bạn bật lại phụ đề bằng một cách nào đấy. Nếu mà các bạn có những cái app để nó hiện phụ đề nhá, rồi chúng ta sẽ đọc tất cả những cái từ mới mà nó hiện lên trên đó, cũng như là các cách người ta diễn đạt vấn đề để mình có thể ghi lại nốt mình học. Chưa nào? Ok, chúng ta cứ ghi lại rồi hàng tuần chúng ta dà đi dà lại thì chắc chắn là sẽ có ngày mình nhớ thôi. Nó sẽ ngấm dần vào trong cái não của mình, được chưa? Nên là chắc chắn là cái kho tiếng Anh trong đầu của các bạn càng ngày nó sẽ càng dày lên. Thì chắc chắn là cái khả năng listening của mình càng ngày nó càng nhiều lên thôi. Trước khi mà thầy đạt được cái điểm IELTS cao như thế này thì thầy cũng như các bạn thôi, cũng phải luôn luyện tập này, nghe này, làm đề này. Mà thực ra là không phải chỉ mỗi đề listening đâu các bạn nhé. Cái việc mà mình bồi bổ vocab này, mình bồi bổ về grammar, pronunciation nó còn ở tất cả những cái kỹ năng và những cái đề khác nữa. Các bạn làm bất cứ một cái đề gì, ở bất cứ một cái bài tập gì thì chúng ta đều phải nốt lại các từ mới, ghi lại cách phát âm và làm nó để thực hành sao cho thật là nhuần nhuyễn. Okay? Okay, very good, and thank you guys so much. And this is also the end of our listening lesson today. Thanks so much for watching and see you guys next time, okay? Goodbye!